Xin chào tất cả các bác nhá. Hôm trước thì mình có làm cái video giới thiệu về một số các cái hạt giống thủy sinh mình có mua trên Shopee, như là hạt giống gì này, có mấy gói này. Và để có khi mình có hạt giống này rồi thì mình sẽ cần một cái nguyên liệu hết sức quan trọng để trồng hạt giống này, đó chính là cái phân nền. Hôm nay chúng ta cùng review thử cái phân nền thủy sinh nó sẽ như thế nào nhá. Đây, lần trước mình có mua cái lô phụ kiện cho bể cá khá là nhiều anh em ạ, nhưng mà ngày hôm nay thì mình có dịp mà tiếp tục làm trải nghiệm được. Và chưa có mua cái máy lọc thác này, máy sưởi bể cá này. Ngày nay chúng ta sẽ review cái cốt nền, cái phân nền nha anh em. Ở đây mình có cả hộp đá lọc này, nhiều thứ lắm anh em, chả dùng hết. Đây, có cả cát để trồng này. Đây là cái cát xanh này anh em này, nhiều thứ lắm. Đây, cái phân nền đây. Hôm nay mình sẽ review cho anh em cái phân nền này nhá. Cái phân nền này, đây là cái này. Xin là gói này. Rồi, đây là chi tiết về cái bịch phân nền này. Mình mua lâu rồi, mình phải tra lại cái thông tin lịch sử mua hàng anh em ạ. Đây, mình mua là chính là cái phân nền này. Cái đơn hàng trước mình mua trên Shopee có 229.000 thôi, nhưng mà toàn là cái phụ kiện bể cá, các kiểu đồ chơi rất là nhiều. Đó chính là cái phân nền này, đó là phân nền sờ mê công gì ấy. Ở đây là mình mua là cái phân nền thủy sinh S Mekong 2. Một cái bịch này là 2 kg nha anh em. Cái này anh em nhìn thấy chữ Mekong 2 hay không? Chữ nó khá là mờ anh em ạ, nhìn nó sẽ rất là khó đấy. Một cái bịch này chỉ có 45.000 thôi. Bây giờ mình xem trực tiếp là bán bao nhiêu tiền nhá. Cái sản phẩm này bây giờ hình như không bán hay sao? Hình như không bán nữa rồi anh ạ. Đây, phân nền cho hồ cá thủy sinh S Mekong 2. Một gói này là 2 kg một túi. Là cái phân nền có dạng viên và đầy đủ chất dinh dưỡng, và đặc biệt là không tan trong nước. Và với hàm lượng chất dinh dưỡng và độ pH ổn định thì cái phân nền này phù hợp để trồng tất cả các loại thủy sinh, rêu thủy sinh, và đặc biệt là mình có thể nuôi tép cảnh ấy. Ngoài ra thì phân nền có rất dễ sử dụng khi chỉ cần đổ đúng liều vào lượng và không cần phải rửa, vẫn đảm bảo nước trong và mình có thể cắm cây sử dụng ngay. Cái sản phẩm này là của Việt Nam nhá. Đây, cái thành phần của nó đây mình giới thiệu theo như là trên Shopee nhá. Gồm hữu cơ thì sẽ là 9,5 đến 10% axit humic, nó sẽ gồm các hợp chất là humat, enzymet, gồm có cho thảo mộc, cao lanh tinh khiết, độ ẩm dưới 5%. Ngoài ra còn các thông số về các chất khoáng như là nitơ, PaO5 là cái chất phốt pho, phốt oxit, K2O này, gồm kali oxit, và các yếu tố vi lượng như là mangan, cái gì nhiều lắm không ạ. Cái công dụng này tôi đọc cho, tại vì cái này nó dài lắm, mình đọc nó sẽ mất rất nhiều thời gian. Công dụng này cung cấp các yếu tố vi lượng để chỉ trồng cây thủy sinh, giúp cây phát triển và hàm hao về số lượng. Và đây là loại không tan trong nước, phù hợp với trồng cây trong từng thời kỳ. Đó, ổn định môi trường, giúp khởi tạo vi sinh có lợi. Đây, cách sử dụng này. Thông thường thì từ 10 đến 12 lít nước thì chúng ta sẽ dùng 1 kg phân này. Ngoài ra mình có thể tăng giảm tùy thuộc vào lượng cây. Cách sử dụng này, trải phân nền xuống đáy hồ. Sau khi phủ lên bề mặt phân nền một lớp sạn nhỏ vừa đủ để che lớp phân nền, độ dày khoảng từ 7 đến 10 cm. Hoặc là anh em có thể sử dụng riêng lẻ mà không cần sử dụng cái phần nền. Tức là có hai cách nhá. Một là anh em có thể đổ trực tiếp cái phân nền ra cái bể này. Hai là anh em đổ phân nền xong rồi mình có thể trải một cái lớp cát ở phía trên để còn nó giữ lại cái phân nền này không bị trôi đi. Thì là có hai cách đó. Và chúng ta sẽ cho nước vào từ từ để không làm xáo trộn. Và sau khi hoàn tất ổn định thì bắt đầu tiến hành trồng cây. Sản phẩm thì không có mùi, thôi khi sử dụng, bảo quản nơi khô ráo. Đó, có một chút thông tin về cái này. Đó, cái này đi kèm người ta sẽ bán kèm nó cả giống chân trâu nha anh em. Ở đây thì mình có hạt giống rồi. Hôm nay mình review thử ở phân này, giờ chúng ta sẽ trên tay cái phân này xem như nào. Đây, một bịch này là 2 cân nha anh em, giá là 45.000. Nó ghi là S Mekong đây, thành phần có hữu cơ này, 66% này, vi sinh này, cũng có vi sinh vật hữu ích ở dưới 5%. Ở đây có một số chữ nhưng mà rất là khó nhìn nha anh em. Sản phẩm này không có mùi hôi khi sử dụng, nói chung là giống ở trên Shopee quảng cáo thôi. Để xa chầm tay của trẻ em này, dưới cả tiếng Anh nữa. Khối lượng là 2 kg. Sản xuất bởi công ty trách nhiệm hữu hạn Thủy sinh Việt, địa chỉ là ở quận Tân Bình, Hồ Chí Minh, và số điện thoại. Mặt đằng sau thì có rất là nhiều chữ nhưng mà khó đọc vãi chưởng đấy không ạ. Khó đọc lắm, tôi chẳng nhìn cái gì cả. Hướng dẫn sử dụng này. Cái này thì nó copy lại yên ở trên Shopee thôi, không có gì đâu anh ạ. Mình vừa đọc cho anh em thì anh em đỡ phải ấy. Rồi, bây giờ thì đây, mình sẽ cắt thử ra, chúng ta dùng thử xem như nào nhá. Một gói này 2 cân. 2 cân thì dùng cho là 10 đến 12 lít nước thì dùng 1 cân. Như vậy cái này có thể dùng với tối đa là 24 lít nước nhá. Nhưng mà tùy cái mật độ mà mình trồng cây nó dày đặc như nào thì mình có thể cho thêm phân các kiểu nha anh em. Cái này thì không nhất thiết là phải theo một cái quy chuẩn gì cả. Rồi, và để thử cái phân nền S Mekong 2 này thì mình có ở đây, mình có sẵn một số cái hộp.
Đây mình có chuẩn bị sẵn 4 cái hộp anh em. Ra 4 cái hộp này để trồng luôn 4 cái cây này mà. Đấy, mình có 5 cái hộp này. Bây giờ mình sẽ cắt thử cái phân nền này ra nhá. Chúng ta cùng review nhá. S Mekong này. Bây giờ mình sẽ cắt ra nhá. Đây, cho anh em xem cái phân nền S Mekong nó như thế nào. Rồi. Như vậy mình đổ được 5 hộp như này. Đây, cho anh em xem. Cái sản phẩm phân đây thì nó như kiểu bột than anh em ạ. Nó thành các cái viên tròn, không bị bụi đâu. Chính ra người ta để tròn như này thành ra nó không bị bụi, chứ nếu mà nó làm thành dạng cát ấy, thì lúc mà mình đổ ra anh em sẽ thấy là nó bụi nó bay ra rất là khiếp. Nhưng mà cái hạt tròn này thì nó không bị bụi đâu, thì nó rất là sạch. Vậy mình ngửi đây thì rất là không có mùi gì, không sợ mùi thối hay là mùi cứt đái gì anh em. Rất nhiều anh em thấy bảo nghe đến phân chứ nghe bảo ghê lắm, bẩn lắm, nhưng mà cái này thì nó rất là sạch luôn. Đây này, khi mà mình đổ ra cái hộp này thì cố gắng mình đổ làm sao để cho nó không bị lộ ra cái phần trắng này nhá. Khi mà đây. Đó. Mình đổ 2 hộp và vẫn còn thừa nhiều lắm anh ạ. Đấy, đổ như này. Đó. Này mới hơi ít anh ạ, đổ thêm. Tí nữa mình sẽ cho hạt lên trực tiếp luôn. Này mình cũng không cân đâu anh ạ. Đó. Rồi. Rồi. Nhưng mà mình thấy cái hạt này thì nó cũng có phân tầng hạt to hạt nhỏ anh em ạ. Đó. Hạt to hạt nhỏ. Đó. Cái này thì dùng để trồng cây thủy sinh nha anh em. Mình có thể trồng rất nhiều các loại đây. Có một hạt trên tay này. Nhìn nó như hạt than anh em ạ. Chắc như kiểu phân người ta sấy khô. Đấy, sau khi mình tải cái phân ra như này thì một là anh em có thể là bổ sung vào bể cá. Nếu mà bể cá anh em đã trồng sẵn các cái cây thủy sinh rồi, mình chỉ cần thả trực tiếp là cái hạt này không phải rửa thì anh em thả trực tiếp vào bể cá để tăng cái phân bón cho các cây thủy sinh nó đang trồng cho bể cá. Còn cái trường hợp mà anh em trồng mới thì chúng ta sẽ mua các cái hạt giống thủy sinh như này, bán khá là rẻ. Ví dụ như là những cái gói hạt giống Ngưu Ma Chiên này, hạt giống cỏ trái tim này, hạt giống cỏ tình yêu này, hay là chân châu ngọc trai lá to hoặc là chân châu ngọc trai lá nhỏ chẳng hạn. Đây là cái chân châu ngọc trai 10 cm này. Đó, thì mình có thể là sau khi tải hết các cái phân nền ra như này
chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta sẽ xịt nước lên đây và chúng ta sẽ thả cái hạt giống này vào. Đó, chúng ta ươm cứ khoảng một ngày thì anh em tưới nước một lần ấy, thì sau khoảng từ 2 đến 3 hôm thì hạt nó sẽ bắt đầu nảy mầm. Và từ khi nảy mầm này thì mình có thể là phủ thêm một ít đất ở đây nữa, xong rồi mình thực ra là khi nó nảy mầm rồi thì nó bắt đầu nó sẽ sinh trưởng thành cây, tại vì đây là cái nền phân mà. Đó, thế đơn giản vậy thôi. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì mình đã giới thiệu anh em về cái phân nền S2 Mekong giá rẻ ở trên Shopee với chỉ 45.000 thôi. Chúng ta có thể sở hữu những cái phân để có thể trồng thủy sinh rất tốt, giá rẻ rất tốt như này. Còn hiệu quả như nào thì chắc là mình cũng mới mua về để trải nghiệm thôi, nên mình cũng không dám nhận xét là nó tốt hay là ngon lành hay ngon bổ rẻ gì. Nhưng mà mình thấy ở đây mình mở hộp, tại vì mình không phải là người chơi về thủy sinh ấy, thì thấy cũng nhìn nó cũng được, không có mùi. Sợ nhất là phân về mở ra thối khoắc đi. Kinh rồi. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Còn cái trồng cái gá này thì mình sẽ làm một video khác cho các bạn. Rồi, cảm ơn các bạn rất là nhiều.